ti rất nhiều. Mình thật sự muốn thoát ra khỏi nó, bởi vì nó kéo quá dài, khiến mình không thể làm được việc gì khác. Cảm giác thế giới này nó sắp sụp đổ rồi ấy. Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với channel trò chuyện cùng Mây Mây. Gần đây thì Mây có hay up story và hỏi các bạn ở trên Instagram là điều gì khiến các bạn cảm thấy tiêu cực nhất. Có người trả lời là do ngoại hình này, em béo, em da xấu, em này kia. Có người thì bảo là buồn chuyện tình cảm, tiêu cực vì chuyện tình cảm. Nhưng mà câu trả lời My nhận được nhiều nhất và cảm giác cũng đau lòng nhất, đó là từ những bạn cảm thấy tiêu cực bởi vì ghen tị với chính bản thân của mình hay là với những người khác, và cảm thấy tự ti vì bản thân thật sự rất là kém cỏi. Nhất là trong cái thời gian mà các bạn vừa mới thi đại học xong hay là vừa mới ra trường, mà nhất là trong hoàn cảnh Covid này nữa, các bạn cảm thấy rất là mông lung và không biết mai sau cuộc sống của mình sẽ thế nào sau khi dịch kết thúc, mà kể cả ở trong thời điểm hiện tại cũng vậy. Chính vì thế mình đã quyết định ra một series có tên là Cách kiểm soát sự tiêu cực, với số đầu tiên đó chính là những bước để vượt qua sự tự ti và ghen tị. Tại sao mình lại chọn làm chủ đề này? Mình rất là hiểu cảm xúc tự ti và ghen tị nó có thể giết chết mình như thế nào. Giết chết là đương nhiên là ở trong lòng thôi. Đến thời điểm hiện tại nhá, mình cũng không chắc hoàn toàn mình là một người quá lạc quan hay là chưa bao giờ gặp trầm cảm. Bởi vì có thể là ở mức độ nhẹ thôi, nó vẫn đến với mình hàng ngày, mỗi lúc một ít. Nhưng mà mình đã dần dần học cách kiểm soát được nó qua suốt quãng đời của mình. Và hôm nay mình sẽ kể cho bạn cách mà mình vượt qua được sự tự ti và ghen tị đấy. Thứ đầu tiên mà chúng ta cần làm để kiểm soát sự tự ti và ghen tị của mình, đó chính là hãy unfollow những thứ khiến mình cảm thấy khó chịu ở trên mạng xã hội. Nó có thể là một ai đó, có thể là những người bạn của mình, có thể là một cái fanpage, có thể là một trang báo. Nói chung là nó có thể là bất cứ thứ gì. Tại sao mình lại dùng từ là những thứ khiến bạn cảm thấy khó chịu chứ không phải là ghen tị? Vì thật sự ấy, cảm xúc ghen tị không phải là không có mặt tốt của nó. Khi mà mình biết ghen tị có nghĩa là mình đang muốn cuộc sống của mình tốt lên. Mà để tốt lên ấy, thì chúng ta cần có một môi trường để nuôi dưỡng ý chí đó. Và đương nhiên trong thời điểm hiện tại thì mạng xã hội chính là một cái môi trường gián tiếp ảnh hưởng đến suy nghĩ của chúng ta. Và thật sự ở trên đấy thì sẽ có những người đem lại cho chúng ta cảm giác ghen tị, nhưng là theo một cách tích cực. Và sẽ còn tuyệt vời hơn nếu như chúng ta học được một thứ gì đấy có ích từ câu chuyện của người đó để áp dụng vào bản thân. Nhưng sẽ có những người đem lại một cái cảm xúc ghen tị mà đôi khi có thể là mình cũng không muốn có cái cảm xúc đấy với cả người ta đâu, nhưng mà bằng một cách nào đó thì sự hiện diện của người ta đã đem lại cho mình cảm xúc tiêu cực. Cái này thì thật sự mình cũng không biết giải thích như thế nào, nhưng mà chắc chắn là mỗi người trong chúng ta, ai cũng đều có những cái người mà chúng ta có cái cảm xúc đấy ở trên mạng xã hội, mặc dù cũng chả hiểu lý do tại sao. Để mình kể cho các bạn một câu chuyện. Hồi mới đi thi Hoa hậu về thì mình đã trượt, mình chỉ dừng lại ở top 15 thôi. Và lúc đấy mình cũng khá là tự tin là mình sẽ được cái giải gì đấy. Mình không nghĩ là mình sẽ chỉ dừng chân tại đấy thôi. Và khi đêm chung kết về, mình rất là buồn. Cũng may là hôm đấy có mẹ ở bên cạnh. Nhìn những cái thí sinh đạt giải cao ấy, trong lòng mình cũng có chạnh lòng một chút. Thì mình về, mình quyết định là mình sẽ vào thực tập ở vụ thông tin báo chí Bộ Ngoại giao. Lúc đấy mình đang rất là tập trung với công việc của mình, nhưng rồi mạng xã hội lại đem đến cái hình ảnh của các bạn đã giành được giải cao. Mình liên tục phải nhìn thấy nó, bởi vì trong friend list của mình có khá nhiều bạn chung với các bạn đó. Và mọi người cứ cùng nhau tung hô những chiến thắng, rồi là những hợp đồng quảng cáo sau đấy, mà nó là cả một khoảng thời gian dài. Mình nhìn thấy nó thế 1-2 lần thì không sao, nhưng mà khi nó xuất hiện quá nhiều ấy thì cái sự chạnh lòng ở trong bản thân mình nó lại ngày càng lớn lên. Bởi vì hiện tại lúc đấy mình mới đang chỉ thực tập ở vụ thông tin báo chí Bộ Ngoại giao thôi, mình đang ôn thi vào bộ thì mình vẫn chưa tìm ra được lối đi riêng. Nhìn các bạn rất là thành công đi, các bạn đạt giải cao, các bạn có nhiều hợp đồng quảng cáo, các bạn đi chụp mẫu ảnh, các bạn đi đây đi đó, các bạn kiếm được nhiều tiền. Mà bản thân mình thì mình cũng chưa hiểu là bản thân đang muốn làm cái gì. Điều đấy khiến mình tự ti rất nhiều. Tự ti dần dần qua nhiều ngày nó sẽ dần trở thành ghen tị. Mình biết đấy là một cái suy nghĩ rất là xấu. Mình thật sự muốn thoát ra khỏi nó. Bởi vì sao? Bởi vì nó kéo quá dài, khiến mình không thể làm được việc gì khác. Hoặc là có làm, hoặc là đang làm, nhưng mà khi nhìn thấy hình ảnh của những người may mắn đấy lướt qua new feed của mình thì tất cả mọi thứ lại khiến cho mình cảm thấy nhụt chí. Và mình lúc đấy mình tiêu cực đến mức độ mình nghĩ là bây giờ mình có cố thi vào bộ nữa, mình có cố thế nào nữa thì mình cũng sẽ không thể nào mà kiếm được nhiều tiền bằng họ. Mình cũng không có được cái danh hiệu đấy. Mình cảm giác như thế giới này nó sắp sụp đổ rồi ấy. Và ngay lúc đấy
mình nghĩ là cái việc này nó phải chấm dứt ở đây thôi. Mình không thể để cho những hình ảnh của người đấy nó ảnh hưởng đến cuộc sống cá nhân của mình rất nhiều, nó ảnh hưởng đến ý chí phấn đấu của mình nhiều. Đấy không còn là cuộc sống của mình nữa. Showbiz đương nhiên ngay từ lúc đầu cũng không phải là cuộc sống của mình. Nó thật sự nó chỉ là một cái hành trình thôi. Và khi một hành trình kết thúc thì chắc chắn sẽ có những cái cuộc hành trình khác được mở ra. Chính vì thế vào thời điểm đấy mình đã quyết định tạm unfollow một số người mà mình có friend ở trên Facebook trong một khoảng thời gian thôi. Chứ không phải là mình unfriend họ, mà mình chỉ tạm unfollow thôi, để đợi đến khi nào mà tâm trạng mình tốt hơn, mình đã tìm ra được một hướng đi riêng rồi, công việc mới của mình cũng đã vào guồng rồi, thì thật sự lúc đấy cái cảm xúc tiêu cực của mình đối với họ nó cũng không còn nữa. Và mình cảm thấy là cái khoảng thời gian đấy nó thật sự là một cái khoảng thời gian tuyệt vời đối với mình. Thay vì phải suốt ngày nhìn thấy cái thế giới đấy thì mình đã follow những cái trang fanpage đem lại kiến thức cho mình và giúp mình tìm hiểu những cái thứ ở bên ngoài để mình tìm xem được là mình muốn làm cái gì. Chứ mình không còn để ý đến cuộc sống của những người khác nữa, cuộc sống của những cái người may mắn và họ tiếp tục cái cuộc hành trình đấy của họ, trong khi mình đã bước vào một cái cuộc hành trình mới. Và một lần nữa mình khuyên là đối với những ai đang cảm thấy tiêu cực về những thứ trên mạng xã hội thì hãy unfollow hết tất cả những cái thứ đó. Hãy theo dõi những cái trang có thể đem lại cho mình kiến thức này, có thể là theo sở thích của mình này, có thể là trong những cái hội nhóm cùng trao đổi cả mọi thứ trên cái cuộc đời này. Điều đấy nó sẽ khiến cho tâm hồn của chúng ta thanh thản hơn rất là nhiều. Bước thứ hai để vượt qua sự ghen tị, đó chính là ngưng tiếp xúc nhiều đối với cả những người tiêu cực. Những người này là có hai đặc điểm. Đặc điểm thứ nhất là hay đi nói xấu người khác. Thứ hai là những người hay đi khoe mẽ về bản thân nó một cách thái quá để khiến cho đối phương, tức là người nghe, cảm thấy tự ti về bản thân mình. Những người như thế này thì các bạn biết đấy, tồn tại rất là nhiều. Và mình muốn kể cho các bạn một câu chuyện. Một người em gái khá là thân với mình, em ấy cũng hay hỏi mình các ý kiến, lời khuyên trong cuộc sống. Thì có một hôm em gái thân của mình có kể với mình là: chị ơi, em cảm thấy buồn quá, bởi vì thời gian gần đây em mới bắt đầu để ý thấy là bạn thân của em chỉ gọi em khi mà bạn ấy cần một thứ gì đấy, hoặc là lúc bọn em gặp nhau thì cũng chỉ ngồi đem chuyện của người khác ra thành câu chuyện làm quà, hoặc là bạn ấy muốn gặp em chỉ là để khoe thứ này khoe thứ kia mới của bạn ấy thôi. Mỗi buổi gặp mặt nó không được có ích, em cũng không được mở mang được bất kỳ thứ gì như kiểu khi đi gặp chị. Mình mới khuyên con bé là mặc dù biết là thân, nhưng mà khi nào thật sự cần đến nhau ấy thì mới hay đi tiếp xúc nhiều. Chứ thời gian rảnh ấy thì em hãy ở nhà làm một thứ gì đấy khác, nó có ích hơn là đi nạp những cái cảm xúc tiêu cực từ người khác truyền cho mình vào người như vậy. Bởi vì tất nhiên là mình hiểu là ai cũng sẽ trải qua những cái giai đoạn xấu ở trong cuộc đời, rồi cũng sẽ có ngày mà người ta sẽ có nhiều thứ để nói hơn, tâm trạng người ta cũng sẽ tốt hơn. Nhưng không thể để cho cái suy nghĩ tiêu cực đấy vào thời điểm người ta nói với mình ấy, nó ảnh hưởng đến cuộc sống của mình được. Nó rất là tệ. Và sau khi mà con bé đã nghe lời của mình và nó dành thời gian rảnh làm những cái việc nó có ích hơn, thì hiện tại mình cảm giác là cô bé đấy đã tốt lên hàng ngày. Hồi xưa mình cũng cảm nhận được là cô bé cũng có một chút kể cho mình những cái câu chuyện thật sự là nó cũng không liên quan đến mình, bởi vì nó được nghe từ cái bạn kia. Hiện tại bé bắt đầu dần kể về bản thân nhiều hơn là kể về người khác. Cảm thấy cô bé đã dần có được sự tự tin, chứ không còn là đi soi mói người khác và ghen tị với cuộc sống của người ta, cũng như là cảm thấy tự ti về bản thân mình. Và điều thứ ba để vượt qua sự tự ti và ghen tị, đó chính là đừng để bản thân mình có quá nhiều thời gian rảnh. Khi mà quá rảnh ấy, chúng ta sẽ thường nghĩ ngợi linh tinh, rồi xem điện thoại, rồi là xem đời sống của người này người kia. Có thể là người nổi tiếng, có thể là bạn bè của mình, có thể là ti tỉ thứ trên mạng. Điểm thứ nhất là khi mình xem cuộc sống người khác ấy, mà trong khi cuộc sống của mình đang chưa có một cái gì nó phát triển ấy, thì mình chắc chắn sẽ không thể nào mà kiềm được sự tự ti và ghen tị. Và thứ hai, khi mà mình dành quá nhiều thời gian rảnh chỉ để xem những cái video ở trên mạng xã hội như vậy, hoặc là mình không làm gì cả, thì chắc chắn là bản thân mình cũng sẽ không thể nào mà phát triển được đến một cái mức để mà vượt qua được cái cảm xúc ghen tị. Có nghĩa là lúc đấy mình đã trở nên tự tin ấy. Thay vì ngồi yên nhìn cả một cái xã hội nó vẫn cứ vận hành, nó vẫn cứ xoay vòng như vậy, và ai cũng có việc của mình, ai cũng đang phát triển, rồi mình ngồi ở nhà mình cảm thấy tự ti, thì hãy bắt tay vào làm một cái gì đấy, tìm hiểu một cái thứ gì đấy mới. Nó có thể là nấu nướng, tập gym, học thêm một ngôn ngữ mới, học thêm một điều gì mới. Nói chung là các bạn có thể làm bất cứ thứ gì. Bởi vì khi mà bận ấy, chúng ta sẽ dần dần quên hết tất cả
những cái câu chuyện của người khác và chúng ta đang tập trung vào câu chuyện của mình. Và cái thời điểm mà bạn nghĩ là bạn đang một mình một thế giới đấy, vào cái lúc đấy mới chính là cái lúc mà cuộc sống của các bạn và bản thân các bạn đang phát triển. Và mình cũng thế, hồi xưa lúc mà mình cảm thấy mình quá rảnh ấy, mình lúc nào cũng cảm thấy bồn chồn, cho nên là mình ngay lập tức mình phải vẽ ra một cái thứ gì đấy để làm. Ví dụ như trong thời gian rảnh như thế này, mình đang làm vlog, mình dựng, mình ghép nhạc, mình viết kịch bản để làm cho các bạn, để cho mình không bị quá nhiều thời gian rảnh vào những cái ngày mà mình không phải trực ở đài. Lúc mà mình đang viết soạn vlog này là mình cũng đã học được nhiều thứ. Mình học cách sắp xếp ý và mình học cách viết sao một cái kịch bản chuẩn chỉnh, và mình cũng rèn thêm cả cái kỹ năng dựng hình của mình nữa. Và chắc chắn là khi tập trung vào bản thân nhiều như thế thì bản thân mình cũng đã phát triển rồi, bản thân mình cũng đã dần tốt hơn. Cái cảm giác tự ti và ghen tị của mình là hầu như là không có, ít nhất là tại thời điểm hiện tại. Cho nên đừng bao giờ để bản thân quá rảnh, hãy nghĩ ra bất kỳ một việc gì đấy để làm nhé. Điều tiếp theo chúng ta có thể làm để vượt qua được sự tự ti và ghen tị, đó chính là chủ động tham gia vào những cái buổi giao lưu, kể cả là buổi đó có những người lạ. Đừng bao giờ sợ người lạ các bạn ạ. Mỗi người trong chúng ta thì ai cũng sẽ có cái lĩnh vực riêng, ai cũng theo đuổi một cái đam mê riêng, và trong những cái buổi giao lưu ấy thì họ cũng sẽ chia sẻ với nhau rất là nhiều thứ, và chúng ta có thể học hỏi và hiểu được hơn về nhiều lĩnh vực. Từ đó là chúng ta có thêm được kiến thức. Mình cảm giác nhá, sự tự ti ấy, hay là sự ghen tị chỉ đến khi mà chúng ta không biết một cái gì, chúng ta biết quá ít và chúng ta không hiểu là xã hội này đang vận hành như thế nào. Và chính những cái buổi giao lưu đấy sẽ giúp được chúng ta có được cái nhìn nó bao quát hơn. Chúng ta thật sự là cũng không cần phải hiểu kỹ, nhưng mà chúng ta chỉ cần biết qua thôi là chúng ta cũng đã làm hiểu được cái vấn đề đấy rồi. Và bản thân mình cũng đã áp dụng cái điều này. Mình hồi xưa là một người rất là khép kín và không dám gặp những người lạ, bởi vì mình sợ mình không biết nói một cái gì. Sau đấy thì mình đã dành một cái khoảng thời gian 4 năm đại học mình ngồi xem YouTube này kia, thì về cơ bản là mình cũng đã có một số cái kiến thức nền về những cái gì đang diễn ra trên thế giới rồi. Và đến thời điểm hiện tại mình gặp những anh chị đồng nghiệp, mình gặp những đối tác, những khách hàng, nói chung là rất là nhiều người, những người bạn bè nữa. Mình có thể nói chuyện được với tất cả mọi người ở tất cả các lĩnh vực, và từ cái cuộc nói chuyện đấy ấy, mình lại nhận thêm được thông tin từ những người ta nữa để mình hiểu thêm về cái lĩnh vực đấy. Khi mà mình đã biết rồi ấy, đấy là cái thứ giúp cho mình giữ được cái sự tự tin như thế này. Bởi vì khi mà họ đang nói đến một cái chủ đề gì đấy thì mình cũng biết, chứ không phải là mình không. Và thứ hai là để mình hiểu hơn về người khác. Đôi khi cái sự tự ti và ghen tị ấy, nó không chỉ là đến từ việc thiếu kiến thức, mà nó còn đến từ cái việc là thiếu sự thấu hiểu đối với người khác. Mình thiếu sự cảm thông đối với cả những người xung quanh. Tại sao? Tại vì có thể những cái thứ họ show ra ấy, nó chưa chắc nó đã là toàn bộ bức tranh mà bạn nhìn thấy. Các cụ có câu là đẹp đẽ thì phô ra, xấu xa thì đậy lại mà. Nhưng mà trong những buổi giao lưu, chúng ta có thể được nghe những cái câu chuyện mà người ta không bao giờ công khai ở trên mạng xã hội, hay là kể cả bất kỳ ở một nơi đó khác ở trên báo đài. Và trong những buổi đấy mình dần dần hiểu được họ hơn, và mình thấy là ai cũng có một cái cuộc sống riêng của mình, không có một cái thứ gì đấy nó gọi là quá hoàn hảo đến vậy. Và khi hiểu được điều đấy rồi thì chúng ta thay vì ghen tị, thay vì tự ti vì chính bản thân mình, thì lúc đấy chúng ta sẽ cảm thấy trân trọng hơn những gì mà mình đang có. Cách tiếp theo để vượt qua sự tự ti ghen tị là việc bạn phải học cách chấp nhận khuyết điểm của bản thân. Có nghĩa là có những thứ mà bạn không thể làm được dù có cố gắng đến đâu, bởi vì nó không phù hợp cho mình. Mình kể câu chuyện từ chính bản thân mình như thế này. Là hồi xưa lúc mới vào VTV ấy, thì mình làm việc tại phòng quốc tế, là chuyên phụ trách bản tin trên truyền hình cho chương trình Chuyển động 24 giờ, mà những chuyên mục tin quốc tế thôi. Đợt đấy thì mình cố gắng mãi, mình không viết nổi được một cái phóng sự. Mặc dù mình có viết ra được rồi ấy, thì mình cảm giác nó không đủ chuyên môn và nó không đủ hay. Và sau đấy mình cảm thấy là những nỗ lực của mình, rồi là những sự cố gắng, dù mình đã làm tốt lắm rồi, nhưng mà mình không bao giờ làm được như các anh chị. Vậy thì chả nhẽ mình bỏ cuộc ư? Mình nghỉ việc á? Lúc đấy mình đã từng nghĩ đến việc nghỉ việc rồi đấy. Và sau đấy thì may quá là mình đã phấn chấn lên. Mình tự vấn an bản thân. Có thể mình không phù hợp với môi trường này, và mình biết khuyết điểm của mình là mình không giỏi ở cái mảng đấy. Và mình đã tự đi tìm một con đường mới. Đó chính là phòng nội dung số, tức là nơi chuyên sản xuất các nội dung để đưa lên các nền tảng mạng xã hội. Thì ở đây mình lại
tìm ra được một cái bản thân mới của mình. Và mình cảm thấy là mình không vô dụng, mình không bất tài, mình không phải là không làm được việc, không phải là mình không biết làm content, mà là có thể cái loại content mình làm được nó không phù hợp phát sóng trên truyền hình thôi, và nó chỉ vui vui như thế này này, phù hợp đối với cả ở trên nền tảng số và phù hợp với cả các bạn trẻ, thì đây mới chính là nơi dành cho mình. Thì mình muốn các bạn rút ra đó chính là không phải là ai cũng có thể hoàn hảo được, ai cũng sẽ có khuyết điểm, sẽ có những thứ mà chúng ta sẽ không bao giờ có thể làm được dù cố gắng đến đâu đi chăng nữa. Tuy nhiên mình không thể nào mà lấy đấy là mình tự ti, mình ghen tị với người khác để mình nhụt bước. Hãy tìm cho mình một con đường mới, tìm cho mình một hướng đi riêng để mà mình có thể thể hiện được bản thân tốt nhất ở cái môi trường đấy. Chứ đừng có cố gắng hoài ở một cái nơi để mà chôn chân rồi bám và vây quanh bởi những cái cảm xúc tiêu cực như vậy. Bởi vì mỗi người đều có một thế mạnh của riêng mình mà, không ai giống ai cả. Điều thứ 7, đó chính là chúng ta phải học cách chấp nhận với cách mà cái thế giới này nó vận hành. Cái thế giới này nó vận hành theo kiểu như thế nào thì chúng ta cũng đã đều biết. Luôn luôn có bất công, luôn luôn sẽ có những người giỏi, luôn luôn sẽ có những cái người chưa giỏi. Và mình phải học cách chấp nhận điều đấy. Bởi vì bản thân nhỏ bé của chúng ta sẽ khó để mà có thể thay đổi được cái cách mà xã hội này vận hành. Thay vì suốt ngày than vãn thì chúng ta đôi khi hãy thử tìm cách để hòa nhập với cả cái cuộc sống này đi xem sao, để lách luật và tạo ra một cái cuộc chơi riêng của chúng ta. Chúng ta không được phép quyết định cái cách mà thế giới này vận hành, nhưng mà cuộc sống của chúng ta thì chúng ta được quyền quyết là đó là vui hay buồn. Mình thấy các cụ có câu là sướng khổ tại tâm cũng đúng thôi. Tất cả những cái gì mà mình cho nó là tiêu cực thì chắc chắn nó mới là tiêu cực. Nếu như mà mình thay đổi góc nhìn một chút thôi ấy, mình nhìn nó một cách khác đi ấy, thì nó cũng có thể trở thành tích cực đối với mình. Và điều cuối cùng để vượt qua sự tự ti và ghen tị, đó chính là luôn đặt niềm tin ở bản thân và tin rằng rồi sẽ có ngày mọi thứ sẽ tốt lên. Sau cơn mưa trời lại sáng mà. Như mình hồi xưa ấy, lúc mà mình mới làm ở trang kinh tế VTV24 Money, mình được làm chuyên mục Money Weekly, thì những cái số đầu nó cứ rơi vào khoảng 20.000 lượt xem, 30.000 lượt xem. Lúc đấy mình cảm thấy ôi, sao năng lực của mình yếu kém thế, sản phẩm mình làm không có người xem ư. Dần dần qua mỗi ngày mình trau dồi, đã có số mình làm nó lên tới hơn nửa triệu view, nó lên tới 600.000 view. Mà đối với cả một cái vấn đề kinh tế nó khó xem như vậy mà nó đã đi vào lòng khán giả rồi. Và mình cũng cảm nhận được là khán giả biết là mình đã cố gắng nhiều như thế nào. Và mình nghĩ là khi chúng ta dành đủ tâm huyết cho nó và chúng ta đủ cố gắng, chúng ta hãy làm nó với một sự tích cực, chứ không phải là làm cho nó có kết quả cao. Thì rồi sẽ một ngày nào đấy, vào lúc chúng ta không ngờ nhất, lúc đấy chúng ta sẽ đạt được thành công thì sao? Và đó là những cách đã giúp mình vượt qua sự khủng hoảng từ sự tự ti và ghen tị, và mình sâu chuỗi được trong suốt quãng thời gian qua của bản thân. Và mình mong là trong thời điểm giãn cách như thế này, các bạn cũng hãy đừng mãi tiêu cực, hãy tìm cho mình những cái thứ mới để học hỏi, những thứ bộ phim hay để xem, để qua đó chúng ta hãy cùng học ngoại ngữ xem nào, hoặc là học thêm được nhiều văn hóa về các đất nước khác nhau. Và hãy thanh lọc ngay những cái thứ khiến chúng ta cảm thấy tiêu cực ở trong cuộc sống của chúng ta. Rất cảm ơn các bạn đã đồng hành với mình đến cuối video này. Và nếu như các bạn thích thì hãy cho mình một like, cũng như là đừng quên subscribe và ấn nút chuông nho nhỏ để nhận thông báo mỗi khi mình ra video mới nhé. Mình cũng sẽ cố gắng ra video thường xuyên luôn. Ở trong thời đại dịch như này thì chắc chắn là sẽ cố ra một tuần một video, và mong các bạn đừng bỏ kênh nha. Xin chào và hẹn gặp lại.